Bạn có tin rằng một quốc gia có thể rút ngắn hàng chục năm nghiên cứu chỉ bằng cách ăn cắp công nghệ? Trung Quốc đã làm điều đó. Từ Su-27 của Nga biến thành J-11, Black Hawk Mỹ thành Z-20, cho đến dữ liệu tuyệt mật của F-22 và F-35 bị hacker đánh cắp, tất cả vẽ nên bức tranh vừa đáng kinh ngạc, vừa đầy đe dọa. Nhưng câu hỏi lớn là, liệu chiến lược sao chép này có đủ để đưa Bắc Kinh vượt qua Mỹ và Nga, hay chỉ biến họ thành công xưởng nhái vũ khí khổng lồ? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ khám phá những bí mật đen tối đằng sau kế hoạch hiện đại hóa quân sự táo bạo nhất thế giới. Hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ để không bỏ lỡ những phân tích sắc bén và những câu chuyện quân sự chấn động nhất hành tinh. Cuối thập niên 1980, khi Trung Quốc vẫn đang loay hoay trong quá trình hiện đại hóa quân sự, họ sớm hiểu rằng nếu chỉ tự mình nghiên cứu thì sẽ mất hàng chục năm, thậm chí là cả thế kỷ để bắt kịp các cường quốc. Trong khi Mỹ và Nga sở hữu những cỗ máy chiến tranh tối tân, thì nền công nghiệp quốc phòng nội địa của Bắc Kinh vẫn còn nghèo nàn, thiếu công nghệ, thiếu kinh nghiệm, thiếu cả hệ thống cung ứng. Thay vì bắt đầu từ con số 0, họ chọn một con đường khác, sao chép có hệ thống. Đây không phải phát minh mới, nhưng Trung Quốc đã biến nó thành chiến lược dài hơi, được tính toán từng bước, âm thầm nhưng cực kỳ quyết liệt. Một trong những thương vụ nổi tiếng nhất là việc mua máy bay tiêm kích Su-27 từ Nga. Thời điểm cuối những năm 1990, Su-27 được coi là niềm tự hào của ngành hàng không Liên Xô, với khả năng cơ động siêu việt và hỏa lực đáng gờm. Bắc Kinh không chỉ dừng lại ở việc mua sắm, mà còn đàm phán để được lắp ráp tại nhà máy ở Thẩm Dương. Ban đầu, Moscow rất cởi mở, cung cấp linh kiện và hỗ trợ kỹ thuật. Những chiếc Su-27 mang ký hiệu J-11 ra đời ngay trên đất Trung Quốc. Nhưng chỉ vài năm sau, Bắc Kinh bất ngờ hủy hợp đồng, tuyên bố Su-27 không còn đáp ứng nhu cầu. Ngay sau đó, họ công bố J-11B, một bản sao y hệt Su-27 nhưng được dán nhãn nội địa. Nga phát hiện sự thật thì đã quá muộn. Bắc Kinh đã học đủ, nắm đủ và sẵn sàng tự sản xuất. Cái giá phải trả cho sự nhẹ dạ của Moscow là bị chính đối tác biến thành nạn nhân của trò sao chép trắng trợn. Không chỉ máy bay chiến đấu, trực thăng cũng rơi vào tình cảnh tương tự. Vào giữa thập niên 1980, Mỹ đồng ý bán cho Trung Quốc 24 chiếc U-60 Black Hawk, loại trực thăng nổi tiếng toàn cầu. Các phi công Trung Quốc nhanh chóng yêu thích nó bởi khả năng cơ động và độ tin cậy. Nhưng đằng sau những chuyến bay thử nghiệm, các kỹ sư âm thầm tháo rời, phân tích từng chi tiết. Đến những năm 2010, dòng trực thăng Z-20 của Trung Quốc xuất hiện, với kích thước, hình dáng và cấu hình rotor giống đến mức khó phân biệt với Black Hawk. Bắc Kinh khẳng định có nhiều cải tiến nội địa, nhưng giới quân sự quốc tế đều thấy rõ dấu ấn Mỹ trong từng đường nét khí động học. Dù có phủ nhận đến đâu, Z-20 vẫn bị coi là bản sao của Black Hawk với lớp sơn mới. Xe tăng cũng trở thành con mồi của chiến lược sao chép. Trong thập niên 1990, Trung Quốc tìm đến Romania, mua lại các mẫu TR-125, vốn là biến thể của T-72 Liên Xô. Khi đó Romania đang khủng hoảng kinh tế, sẵn sàng bán cả thiết kế kỹ thuật. Bắc Kinh có trong tay bản vẽ, nghiên cứu kỹ lưỡng và cho ra đời Type 98, rồi Type 99, xe tăng chủ lực thế hệ mới. Nhìn bề ngoài, Type 98 có nhiều thay đổi, nhưng khung gầm, cơ cấu vận hành và triết lý thiết kế đều mang dấu ấn T-72. Các chuyên gia quân sự Nga chỉ trích gay gắt, tố cáo Trung Quốc không ngần ngại biến thành quả nghiên cứu của người khác thành sản phẩm made in China. Tập đoàn Rostec của Nga thống kê rằng chỉ trong vòng 17 năm, đã có tới hơn 500 trường hợp thiết bị quân sự của họ bị sao chép bất hợp pháp, và Trung Quốc là thủ phạm lớn nhất. Cách sao chép không chỉ diễn ra qua những hợp đồng chính thức. Bắc Kinh còn tận dụng mọi cơ hội trên chiến trường. Năm 2001, một máy bay do thám L-3E của Mỹ gặp sự cố, buộc phải hạ cánh khẩn cấp trên đảo Hải Nam. Phi hành đoàn được trả về Mỹ, nhưng chiếc máy bay thì bị giữ lại. Các kỹ sư Trung Quốc lập tức tháo tung từng bộ phận, khai thác lượng dữ liệu khổng lồ. Nhờ đó, họ tiếp cận công nghệ UAVMQ-9 Reaper và vài năm sau, những chiếc Wing Long, CH-4 lần lượt ra mắt với thiết kế gần như bản sao. Không chỉ hình dáng, ngay cả thuật toán điều khiển bay, hệ thống treo vũ khí cũng được sao chép. Điều này cho thấy họ không chỉ copy bên ngoài, mà còn tìm cách bóc tách cả trái tim công nghệ. Năm 2011, khi Iran chiếm được UAV tàng hình RQ-170 Sentinel của Mỹ, chỉ 4 ngày sau, một đoàn chuyên gia Trung Quốc đã có mặt để kiểm tra và mang linh kiện quan trọng về nước. Từ dữ liệu này, hàng loạt UAV tàng hình mới xuất hiện tại các triển lãm hàng không Trung Quốc, với hình dáng hao hao Sentinel. Cũng trong nhiều cuộc xung đột khác, Bắc Kinh không ngần ngại hợp tác với các tay buôn lậu để mua lại xác máy bay, radar và khí tải bị bỏ lại. JL-10A, loại radar của Trung Quốc, bị cho là phát triển từ công nghệ F111 Mỹ rơi tại Việt Nam. Radar Type 366 thì giống với Mr. 331 của Nga. Những mảnh vỡ trở thành kho báu để Trung Quốc tái tạo thành sản phẩm mới, tiết kiệm cả thời gian lẫn chi phí nghiên cứu. Điều khiến thế giới e ngại là cách Trung Quốc biến toàn bộ quá trình sao chép thành một hệ thống có chiến lược. Họ kết hợp mua bán hợp pháp, hợp đồng mờ ám,
tận dụng chiến trường, dùng trung gian buôn lậu và cả gián điệp công nghệ. Mỗi mảnh ghép nhỏ, sau hàng chục năm, đã kết nối thành một bức tranh lớn, nền công nghiệp quốc phòng Trung Quốc hiện đại, quy mô và ngày càng tự tin. Nhiều chuyên gia ví rằng, đây giống như một học sinh kém cậy nhờ chép bài của bạn giỏi, nhưng không phải chép một lần rồi thôi, mà chép hết kỳ này đến kỳ khác, cuối cùng cũng có thể thi qua môn. Câu hỏi đặt ra là, liệu học trò đó có bao giờ thật sự giỏi hơn thầy? Hậu quả thì ai cũng thấy. Nga phải hàn kín động cơ Su-35 trước khi bán để tránh bị tháo rời. Mỹ liên tục đưa các công ty quốc phòng Trung Quốc vào danh sách đen, cấm vận công nghệ nhạy cảm. Châu Âu siết chặt hợp đồng quốc phòng, yêu cầu ràng buộc chặt chẽ hơn. Nhưng những hàng rào này chưa bao giờ đủ mạnh để ngăn Bắc Kinh. Họ chấp nhận mang tiếng ăn cắp công nghệ, miễn sao có thể rút ngắn khoảng cách với Mỹ và Nga. Đó là sự đánh đổi mà Trung Quốc sẵn sàng thực hiện để phục vụ tham vọng hiện đại hóa quân sự. Tuy nhiên, sao chép chỉ là một nửa câu chuyện. Một bản sao có thể giống hệt hình dáng, nhưng chất lượng vật liệu, độ bền động cơ, độ tin cậy của radar hay khả năng sống sót trong điều kiện khắc nghiệt thì khó lòng bằng bản gốc. Chính vì vậy, dù Trung Quốc đã trình làng hàng loạt sản phẩm mang dáng dấp của Nga và Mỹ, họ vẫn bị coi là người học trò chăm chỉ hơn là kẻ sáng tạo tiên phong. Điều này khiến thế giới đặt câu hỏi, Trung Quốc sẽ mãi chạy sau, hay một ngày nào đó, họ sẽ dùng chính nền tảng sao chép để bứt phá vượt lên? Câu trả lời có lẽ nằm ở những phương thức bí mật hơn, tinh vi hơn mà Bắc Kinh đang triển khai. Bởi vì nếu chỉ dựa vào những hợp đồng mua bán và xác khí tài trên chiến trường, Trung Quốc sẽ không thể tạo ra bước nhảy vọt. Và để đạt được điều đó, họ đã chọn một con đường khác, âm thầm nhưng nguy hiểm hơn rất nhiều, gián điệp công nghệ và tấn công mạng. Nếu việc mua vũ khí và tháo rời để sao chép đã giúp Trung Quốc đặt những viên gạch đầu tiên cho ngành công nghiệp quốc phòng, thì gián điệp công nghệ và tấn công mạng mới là lưỡi dao sắc bén đưa họ tiến xa hơn. Đây là mặt trận vô hình, không tiếng súng nhưng lại nguy hiểm hơn nhiều, nơi dữ liệu trở thành chiến lợi phẩm, và mỗi dòng mã bị đánh cắp có thể thay đổi cán cân sức mạnh quân sự toàn cầu. Năm 2013, Washington Post công bố một báo cáo mật gửi Lầu Năm Góc. Nội dung gây chấn động, tin tặc Trung Quốc đã xâm nhập và lấy cắp dữ liệu của hơn 20 hệ thống vũ khí tối tân của Mỹ. Trong danh sách là những cái tên cực kỳ nhạy cảm, tên lửa phòng thủ Patriot, hệ thống đánh chặn tầm cao THAAD, chiến đấu cơ FA-18, máy bay nghiêng cánh V-22, trực thăng Black Hawk và cả UAV bí mật. Những tài liệu này đáng lẽ phải nằm trong két sắt điện tử của Lầu Năm Góc, vậy mà lại rơi vào tay Bắc Kinh. Các chuyên gia thừa nhận, lượng dữ liệu ấy đủ giúp Trung Quốc tiết kiệm hàng chục tỷ đô la và rút ngắn hàng chục năm nghiên cứu. Không lâu sau, J-20 và J-31 xuất hiện, mang ngoại hình quá giống F-22 và F-35. Sự trùng hợp đáng sợ khiến cả thế giới phải đặt câu hỏi, liệu những dòng chiến đấu cơ ấy có phải là sản phẩm của bàn tay kỹ sư, hay là kết quả từ những cú hack táo bạo trong bóng tối? Không chỉ hacker, Trung Quốc còn nuôi dưỡng cả một mạng lưới gián điệp công nghệ trên toàn cầu. Điển hình là vụ Tô Bân, doanh nhân Trung Quốc bị Mỹ cáo buộc tham gia kế hoạch kéo dài nhiều năm để đánh cắp dữ liệu hàng không quân sự. Từ 2008 đến 2014, ông ta cùng đồng phạm bay sang Hoa Kỳ ít nhất 10 lần, thu thập thông tin về F-22, F-35 và máy bay vận tải C-17. Khi J-20 ra đời, các chuyên gia không giấu nổi sự giận dữ, dáng vẻ, đường nét khí động học đều gợi nhớ F-22, còn J-31 thì chẳng khác gì bản sao giá rẻ của F-35. Một cựu nghị sĩ Mỹ thậm chí thẳng thừng tuyên bố, chúng tôi biết họ sao chép. Và người phải trả giá cuối cùng chính là người nộp thuế Mỹ. Gián điệp không chỉ dừng ở hàng không. Năm 2016, một kỹ sư gốc Hoa tại Mỹ bị bắt vì âm mưu tuyển dụng chuyên gia cho công ty điện hạt nhân Trung Quốc. Trên thực tế, ông ta còn được giao nhiệm vụ đánh cắp công nghệ hạt nhân nhạy cảm. Nếu thành công, Bắc Kinh có thể chế tạo đầu đạn với sức hủy diệt tương đương Mỹ. Nhưng vụ việc chỉ là phần nổi của tảng băng. Từ tận những năm 1980, Trung Quốc đã nhiều lần tìm cách thâm nhập các chương trình hạt nhân Mỹ. Báo cáo của cơ quan an ninh Mỹ từng cảnh báo, họ đã lấy được bản thiết kế của 7 loại vũ khí hạt nhân tiên tiến. Điều này đồng nghĩa, Nga có thể rút ngắn quá trình phát triển hàng chục năm, từ chỗ chập chững bước vào lĩnh vực hạt nhân cho tới khi sở hữu kho vũ khí đáng gờm. Không chỉ Mỹ mới là mục tiêu. Năm 2024, tình báo quân sự Hà Lan công khai cáo buộc gián điệp Trung Quốc đã đánh cắp dữ liệu bán dẫn, hàng không vũ trụ và hàng hải. Đây là những công nghệ mũi nhọn mà phương Tây mất hàng thập kỷ để phát triển. Các chuyên gia cảnh báo, những vụ việc như thế sẽ còn tiếp diễn, bởi Bắc Kinh coi việc thu thập kiến thức của phương Tây là một trụ cột trong chiến lược dung hợp dân sự, quân sự. Công nghệ dân sự như chip bán dẫn, trí tuệ nhân tạo, vật liệu tàng hình đều có thể được chuyển thẳng vào các dự án quân sự. Và một khi những rào cản pháp lý chưa đủ chặt, Trung Quốc sẽ tiếp tục tận dụng từng khe hở. Ngoài tin tặc và điệp viên, Bắc Kinh còn chọn cách tấn công trực diện vào nguồn tài nguyên quý giá nhất, con người. Năm 2008, họ khởi động chương trình ngàn nhân tài, hứa hẹn mức lương khủng, vị trí nghiên cứu trọng yếu và thị thực vĩnh viễn để lôi kéo chuyên gia. Kết quả thật sự gây sốc. Chỉ trong một thập kỷ,
hơn 8.000 nhà khoa học và kỹ sư quốc tế đã sang Bắc Kinh, Thượng Hải, Thâm Quyến. Riêng tại Mỹ, có ít nhất 162 nhà khoa học từng tham gia phòng thí nghiệm Los Alamos, nơi nghiên cứu vũ khí hạt nhân, đã chuyển sang hỗ trợ Trung Quốc. Đây không chỉ là chảy máu chất xám, mà còn là dòng máu nuôi dưỡng trực tiếp tham vọng quân sự của bà. Nhờ họ, Trung Quốc tiến bộ nhanh chóng trong lĩnh vực tên lửa siêu thanh, phương tiện không người lái, công nghệ tàng hình và cả chiến tranh điện tử. Không dừng ở đó, Trung Quốc còn tiếp cận cả quân nhân về hưu của NATO. Vụ phi công thủy quân lục chiến Mỹ Daniel Dac bị bắt ở Australia năm 2022 là một minh chứng. Ông ta đã huấn luyện phi công Trung Quốc cách hạ cánh trên tàu sân bay, kỹ năng cực kỳ nhạy cảm mà Mỹ mất nhiều năm mới xây dựng được. Tình báo phương Tây nghi ngờ đã có hàng ngàn quân nhân về hưu bị tiếp cận, một số trong đó chấp nhận vì mức lương khổng lồ. Điều này cho thấy Bắc Kinh không chỉ muốn công nghệ cứng, mà còn khao khát cả kinh nghiệm chiến thuật và kỹ năng con người, những thứ khó có thể sao chép bằng máy móc. Lịch sử cũng từng chứng kiến những vụ rúng động khác. Năm 2005, kỹ sư Mỹ Neil Gogardia bị kết án vì cung cấp tài liệu mật liên quan đến máy bay tàng hình B-2 Spirit cho Trung Quốc. Vụ án này là lời cảnh tỉnh rằng Bắc Kinh sẵn sàng khai thác mọi điểm yếu của đối thủ, từ những nhà khoa học tham lam cho tới những cựu binh sa ngã. Không một lỗ hổng nào là quá nhỏ để bỏ qua. Song song với đó, chiến trường cũng được Bắc Kinh tận dụng như một phòng thí nghiệm miễn phí. Các mảnh vỡ UAV, radar, thiết bị bỏ lại tại Trung Đông và Đông Âu trở thành món hàng béo bở cho các tay buôn lậu. Trung Quốc thông qua công ty vỏ bọc để mua lại, đưa về phân tích rồi tái tạo. JL-10A hay radar Type 366 chính là sản phẩm từ những thương vụ mờ ám ấy. Ưu điểm của cách làm này là PLA có được dữ liệu đã qua thử lửa chiến đấu, tiết kiệm chi phí và có được công nghệ đã chứng minh hiệu quả. Tất cả hợp lại tạo thành một bức tranh đáng sợ. Tin tặc, gián điệp, chương trình chiêu mộ, mua bán ngầm, buôn lậu chiến trường, tất cả là mắt xích trong mạng lưới khổng lồ mà Bắc Kinh dựng lên. Mỹ đổ hàng chục tỷ đô vào an ninh mạng, liên tục mở rộng danh sách đen công ty Trung Quốc. Nga trở nên dè dặt khi bán vũ khí, thậm chí hàn kín động cơ trước khi giao hàng. Nhưng hiệu quả của những biện pháp đó vẫn còn mơ hồ. Bởi lẽ, cứ sau mỗi scandal, người ta lại thấy Trung Quốc trình diễn thêm một loại vũ khí mới, hiện đại hơn, tinh vi hơn, và dường như lại phảng phất bóng dáng công nghệ nước ngoài. Điều khiến thế giới lo lắng là ở chỗ, những hành động này diễn ra trong bóng tối. Không tiếng nổ, không đoàn duyệt binh rầm rộ, nhưng thiệt hại lại khủng khiếp. Khi mọi chuyện bị phanh phui thì dữ liệu đã bị lấy đi, công nghệ đã bị tái tạo, và vũ khí đã sẵn sàng lăn bánh trên đường băng hoặc rẽ sóng ngoài biển lớn. Gián điệp công nghệ trở thành thứ vũ khí vô hình nhưng nguy hiểm không kém bom đạn. Và từ khối tài nguyên đồ sộ ấy, Bắc Kinh không chỉ sao chép. Họ bắt đầu thêm thắt cải tiến, khoác cho bản sao một lớp áo mới để chứng minh rằng mình có thể sáng tạo. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn còn treo lơ lửng, liệu đó là bước tiến thật sự, hay chỉ là những bản copy tinh vi hơn? Câu trả lời sẽ rõ ràng khi ta nhìn vào những chương trình mới nhất, nơi Trung Quốc khoe khoang về tàu sân bay, máy bay tàng hình, vũ khí laser và cả robot chiến đấu. Trong nhiều năm liền, thế giới coi Trung Quốc là ông vua copy. Họ bị mỉa mai chỉ biết nhặt nhạnh công nghệ từ Nga, Mỹ rồi sao chép thành phiên bản giá rẻ. Nhưng sau hàng thập kỷ gom góp bản vẽ, dữ liệu, bí mật công nghệ qua mọi con đường, Bắc Kinh bắt đầu thay đổi giọng điệu. Họ muốn chứng minh rằng mình không chỉ biết chép lại, mà còn có thể sáng tạo, thậm chí vượt mặt phương Tây. Những cuộc diễu binh, những sản phẩm mới ra mắt rầm rộ chính là lời tuyên bố thách thức ấy. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài hoành tráng lại ẩn giấu hàng loạt rủi ro chết người. Niềm tự hào lớn nhất của Hải quân Trung Quốc chính là tàu sân bay Phúc Kiến. Đây là con tàu đầu tiên trang bị hệ thống phóng điện từ để đưa máy bay cất cánh. Công nghệ này vốn chỉ Mỹ mới làm chủ, sử dụng trên siêu tàu sân bay Gerald R. Khi J-35 được phóng khỏi bong Phúc Kiến bằng catapult điện tử, truyền thông Trung Quốc rầm rộ tung hô rằng họ đã bước sang kỷ nguyên hải quân thế hệ mới. Nhưng câu hỏi vẫn treo lơ lửng, liệu hệ thống phóng ấy có thực sự bền vững, hay chỉ là bản sao vội vã của Mỹ? Bởi để vận hành ổn định, cần hàng ngàn thử nghiệm và công nghệ tích lũy trong nhiều thập kỷ. Trung Quốc liệu có thể bắt kịp chỉ sau vài năm sao chép? Không dừng lại ở hải quân, Bắc Kinh cũng không ngừng khoe khoang những chiến đấu cơ tàng hình thế hệ mới. J-20 được nâng cấp với động cơ WS-15, được quảng cáo có thể sánh ngang công nghệ Mỹ. Sau nhiều năm phụ thuộc vào động cơ Nga, đây được coi là bước đột phá. Nhưng thực tế, các báo cáo độc lập cho rằng động cơ nội địa vẫn thiếu độ bền, dễ hỏng hóc và chưa đạt tiêu chuẩn an toàn. J-20 còn có biến thể 2 chỗ ngồi, J-20S, được giới thiệu như một cải tiến lớn. Song nhiều chuyên gia lại nhìn nhận đó là động tác phô trương nhiều hơn là sáng tạo thực sự. Những bản sao khoác thêm lớp áo mới, nhưng nền tảng kỹ thuật bên trong vẫn mong manh. J-35, mẫu tiêm kích thế hệ mới, cũng được quảng bá là đối thủ của F-35 Mỹ. Hình dáng của nó đủ khiến nhiều người liên tưởng đến một phiên bản copy khéo léo. Bra muốn chứng minh mình có thể đưa tiêm kích tàng hình lên tàu sân bay,
nhưng giới quan sát phương Tây không khỏi hoài nghi đó là bước tiến hay chỉ là một trò diễn nhằm đánh bóng hình ảnh. Trung Quốc cũng lao vào lĩnh vực vũ khí công nghệ cao như laser và năng lượng định hướng. Silent Hunter, một hệ thống laser chống UAV, được giới thiệu với khả năng cắt xuyên thép từ xa. Đây là tín hiệu cho thấy họ không chỉ dừng lại ở những bản copy truyền thống. Nhưng các chuyên gia cảnh báo, những vũ khí như thế chưa từng được chứng minh hiệu quả trong chiến trường thực sự. Trưng bày trong triển lãm thì dễ, nhưng để nó sống sót ngoài chiến trường, nơi đầy bụi, khói và nhiễu loạn điện tử, lại là một thách thức khác hoàn toàn. Một hình ảnh gây ấn tượng mạnh trong các cuộc tập trận gần đây là robot 4 chân mang vũ khí. Truyền thông Trung Quốc gọi đó là binh sĩ thép của tương lai. Những video ghi lại cảnh robot chạy nhảy, gắn súng trên lưng đã khiến dư luận quốc tế xôn xao. Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng đây chỉ là màn phô diễn công nghệ, bởi trí tuệ nhân tạo chiến đấu và robot vũ trang vẫn còn sơ khai, ngay cả ở Mỹ. Bắc Kinh có thể phô trương hình ảnh, nhưng năng lực thật sự để biến chúng thành vũ khí chiến đấu đáng tin cậy vẫn là dấu hỏi lớn. Điểm yếu chí tử của Trung Quốc vẫn nằm ở những công nghệ lõi. Động cơ máy bay là nỗi đau lớn nhất. WS-10, WS-13 hay WS-15 đều bị chê bai về độ tin cậy và tuổi thọ. Ngay cả khi đã sao chép động cơ An-31F của Nga, Bắc Kinh vẫn không thể giải quyết được vấn đề bền bỉ. Một chiếc tiêm kích tàng hình có thể bay đẹp mắt trong lễ diễu binh, nhưng nếu động cơ nhanh hỏng hoặc không chịu nổi điều kiện khắc nghiệt, thì nó chỉ là cỗ máy nguy hiểm cho chính phi công. Radar và hệ thống điện tử cũng không khá hơn. Các báo cáo chỉ ra chúng thường thiếu ổn định, dễ bị chế áp trong tác chiến điện tử. Đây là gót chân Achilles mà Pla khó lòng che giấu. Rủi ro khác đến từ chính chiến lược sao chép quá mức. Khi phụ thuộc vào copy, sự sáng tạo bị bóp nghẹt. Trong ngắn hạn, Trung Quốc đi rất nhanh. Nhưng trong dài hạn, khi Mỹ và Nga bắt đầu khai phá công nghệ đột phá, Bắc Kinh lại phải loay hoay sao chép và cải tiến. Cuộc đua công nghệ quân sự không dành cho những kẻ chỉ biết chạy sau. Một bản sao, dù tinh vi đến đâu, cũng khó lòng tạo ra bước ngoặt lịch sử. Muốn vượt lên, cần đột phá thật sự, và đó chính là thứ mà Trung Quốc chưa chứng minh được. Chiến lược copy cũng khiến Bắc Kinh đối diện áp lực quốc tế khổng lồ. Mỹ liên tục mở rộng danh sách trừng phạt, siết chặt chuyển giao công nghệ. Nga, dù là đối tác chiến lược, cũng ngày càng cảnh giác, phải hàn kín động cơ Su-35 trước khi bàn giao. Các nước châu Âu cẩn trọng hơn bao giờ hết. Tất cả làm cho hình ảnh Trung Quốc trở nên méo mó trong mắt cộng đồng quốc tế. Họ bị coi là kẻ vi phạm sở hữu trí tuệ hàng loạt, sẵn sàng đánh cắp để tiến nhanh, bất chấp chuẩn mực. Và khi niềm tin bị bào mòn, nguy cơ bị cô lập công nghệ trở thành cơn ác mộng thật sự. Trong nội bộ, vấn nạn tham nhũng lại càng khiến bức tranh thêm u ám. Hàng loạt quan chức quân đội cấp cao bị điều tra vì nhận hối lộ từ hợp đồng quốc phòng. Báo cáo của Lầu Năm Góc còn nhận định thẳng thừng, tham nhũng có thể làm đổ vỡ mục tiêu hiện đại hóa quân đội của Trung Quốc trước năm 2027. Giới phân tích ví nó như một căn bệnh ung thư gặm nhấm từ bên trong. Bề ngoài, Bla phô trương sức mạnh trong các cuộc duyệt binh, nhưng bên trong lại tồn tại những vết nứt khiến cả guồng máy có nguy cơ sụp đổ. Tuy nhiên, cũng phải nhìn nhận rằng Bắc Kinh đã đạt những bước tiến nhất định. Họ có J-20 với biến thể mới, J-35 trên tàu sân bay, UAV nội địa tràn ngập thị trường quốc tế, cùng những dự án laser và robot chiến đấu gây chú ý. Đây là những thành tựu không thể phủ nhận. Nhưng liệu chúng có thực sự vững chắc, hay chỉ là bản sao được khoác áo mới, vẫn là câu hỏi lớn. Nhiều chuyên gia tin rằng Trung Quốc vẫn chưa thể sánh ngang Mỹ hay Nga trong những công nghệ lõi. Động cơ, radar, phần mềm tác chiến điện tử, tất cả vẫn là khoảng cách khó vượt. Mục tiêu của Bắc Kinh là đầy tham vọng, tự chủ hoàn toàn vào năm 2035, thoát khỏi phụ thuộc và trở thành siêu cường quân sự ngang hàng Mỹ. Nhưng câu hỏi quan trọng nhất là, với một mô hình phát triển dựa quá nhiều vào sao chép, liệu họ có thật sự bứt phá được? Hay sẽ mãi là học trò chăm chỉ, giỏi chép bài nhưng không bao giờ thành thầy? Đây chính là dấu hỏi lớn mà cả thế giới đang chờ câu trả lời. Và câu trả lời ấy sẽ quyết định không chỉ tương lai của Bla, mà cả cán cân sức mạnh toàn cầu trong thế kỷ 21. Khi nhìn lại toàn bộ hành trình hiện đại hóa quân sự của Trung Quốc, ta thấy một bức tranh vừa ngoạn mục, vừa đầy mâu thuẫn. Từ một quốc gia tụt hậu, chỉ biết mua vũ khí ngoại quốc để tháo rời và học lỏm, Bắc Kinh đã từng bước xây dựng nền công nghiệp quốc phòng có quy mô khổng lồ. Su-27 của Nga biến thành J-11, Black Hawk Mỹ thành Z-20, T-72 thành Type 98 và Type 99. Họ thậm chí còn tận dụng xác máy bay rơi, radar hư hỏng hay bất kỳ mảnh vỡ nào trên chiến trường để biến thành sản phẩm made in China. Tất cả đều thể hiện một chiến lược, đi tắt, đón đầu bằng con đường sao chép có hệ thống. Nhưng chỉ chép mẫu thôi chưa đủ. Trung Quốc hiểu rằng để rút ngắn khoảng cách với Mỹ và Nga, họ phải tiến xa hơn. Và thế là một mặt trận vô hình được mở ra. Hacker tấn công vào dữ liệu tuyệt mật, gián điệp công nghệ cài cắm ở khắp nơi, doanh nhân như Tô Bân bị bắt vì lấy cắp dữ liệu F-22, F-35, kỹ sư Mỹ bị kết án vì bán bí mật B2 Spirit. Những con người từng đứng trong hàng ngũ phương Tây đã trở thành tài sản chiến lược của Bắc Kinh.
Chương trình ngàn nhân tài kéo về hàng ngàn nhà khoa học, trong đó có cả những người từng làm việc ở Los Alamos, trái tim của chương trình hạt nhân Mỹ. Cùng lúc đó, quân nhân về hưu từ NATO bị lôi kéo bằng mức lương khổng lồ, truyền lại kinh nghiệm tàu sân bay và kỹ năng chiến đấu nhạy cảm. Không chỉ copy công nghệ, Trung Quốc còn sao chép cả chất xám và kinh nghiệm con người. Đây mới là mảng tối khiến cả thế giới lo ngại. Khi đã có đủ bản vẽ, đủ dữ liệu và đủ chuyên gia, Trung Quốc bước vào giai đoạn khoe khoang. Tàu sân bay Phúc Kiến với hệ thống phóng điện tử, chiến đấu cơ J-20 với động cơ WS-15, J-35 trên bong tàu, vũ khí laser Silent Hunter, robot 4 chân gắn súng, tất cả được truyền thông rầm rộ quảng bá như những minh chứng cho sức sáng tạo vượt trội. Hình ảnh hiện đại, video tập trận hoành tráng, lời tuyên bố hùng hồn khiến nhiều người ngỡ rằng Trung Quốc đã thật sự trở thành siêu cường quân sự. Nhưng đằng sau lớp vỏ hào nhoáng ấy là những vết nứt không thể che giấu. Động cơ WS-10 và WS-15 thiếu độ bền, radar nội địa thiếu ổn định, UAV dễ bị chế áp. Những binh sĩ thép robot 4 chân vẫn chỉ là màn trình diễn công nghệ hơn là vũ khí đáng tin cậy. Nỗi đau cốt lõi của PLA vẫn nằm ở những công nghệ lõi mà Mỹ và Nga nắm giữ. Rủi ro không chỉ đến từ kỹ thuật, chính chiến lược sao chép đã để lại hệ quả lâu dài, bóp nghẹt sáng tạo. Một quốc gia có thể đi nhanh bằng cách copy, nhưng để bứt phá, họ cần đột phá thực sự. Mỹ nghiên cứu động cơ siêu thế hệ, vật liệu tàng hình siêu nhẹ, trí tuệ nhân tạo trong chỉ huy tác chiến. Nga vẫn duy trì lợi thế trong công nghệ động cơ và hệ thống phòng không. Trong khi đó, Trung Quốc vẫn phải gồng mình sao chép và cải tiến. Một bản sao, dù tinh vi đến đâu, cũng không thể định nghĩa lại chiến tranh. Nó chỉ biến PLA thành kẻ chạy sau, luôn sống trong cái bóng của đối thủ. Hậu quả chính trị cũng ngày càng nặng nề. Mỹ mở rộng danh sách trừng phạt, Nga hàn kín động cơ trước khi bán Su-35, châu Âu siết chặt hợp đồng quốc phòng. Trung Quốc bị coi là kẻ vi phạm sở hữu trí tuệ có hệ thống, làm xói mòn lòng tin và tạo ra nguy cơ bị cô lập công nghệ. Trong nội bộ, tham nhũng như một căn bệnh ung thư đang gặm nhấm. Những quan chức quân đội bị bắt vì hối lộ, những hợp đồng ngầm làm lung lay niềm tin vào khả năng hiện đại hóa. Báo cáo Lầu Năm Góc đã cảnh báo thẳng, tham nhũng có thể phá hỏng toàn bộ mục tiêu hiện đại hóa trước năm 2027. Tất cả cho thấy một nghịch lý rõ ràng. Trung Quốc tiến nhanh, mạnh mẽ, đầy tham vọng, nhưng bên trong vẫn tiềm ẩn những tử huyệt khó che giấu. Tham vọng đạt tự chủ vào năm 2035 có thể thành hiện thực, nhưng cũng có thể sụp đổ nếu những điểm yếu chí tử kia không được khắc phục. Vậy câu hỏi cuối cùng vẫn là, liệu Bắc Kinh có thể thật sự trở thành cường quốc quân sự sáng tạo, hay sẽ mãi chỉ là học trò giỏi trong việc sao chép? Câu trả lời chưa rõ, nhưng chắc chắn một điều, cuộc chơi mà Trung Quốc đang theo đuổi không chỉ quyết định số phận của họ, mà còn định hình cán cân sức mạnh toàn cầu trong thế kỷ này. Và nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về những bí mật, những âm mưu và những tham vọng ẩn sau ánh hào quang quân sự, hãy tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi. Nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ để không bỏ lỡ những phân tích sắc bén và những câu chuyện quân sự chấn động nhất thế giới.